khoảnh khắc Triệu Lệ Dĩnh Phùng Thiệu Phong hát cùng con trên sân khấu khiến toàn mạng vỡ òa vì hạnh phúc. Buổi chiều hôm đó, khán phòng lớn của một sự kiện thiếu nhi tại Thượng Hải sáng rực ánh đèn, tiếng cười và âm nhạc. Đó vốn chỉ là một chương trình biểu diễn cuối khóa của trường mầm non, những màn hát múa ngây thơ, những cái cúi đầu rụt rè, những tràng pháo tay không dứt của phụ huynh. Không ai ngờ rằng khoảnh khắc đẹp nhất, xúc động nhất trở thành chủ đề gây bão cả internet sau đó lại diễn ra ở phần thi của một cậu bé 5 tuổi mang tên Tưởng Tưởng, con trai của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong. Không ai biết rằng ngày hôm ấy đã được định sẵn để trở thành một kỷ niệm khó quên, không chỉ với Tưởng Tưởng mà còn với cả hai người lớn từng bước qua yêu thương đổ vỡ và lại gặp nhau tại điểm giao chung, con trai họ. Khi chương trình gần đến phần giữa, một cánh cửa bên hông khán phòng mở ra, trong tiếng gió máy lạnh phả nhẹ, Triệu Lệ Dĩnh bước vào với mái tóc buộc thấp đơn giản, áo khoác màu kem, gương mặt được che đi nửa dưới bằng khẩu trang nhưng vẫn không thể giấu nổi khí chất minh tinh. Một làn sóng xôn xao nhỏ lan ra, hình như là Triệu Lệ Dĩnh. Đúng rồi, sao cô ấy lại ở đây? Con trai tham gia biểu diễn à? Cô đi rất nhẹ, rất nhanh, tìm đúng vị trí mà nhân viên đã sắp xếp từ trước. Đây không phải sự xuất hiện của một minh tinh, mà của một người mẹ. Nhưng điều khiến khán phòng thật sự bất ngờ là khi một bóng dáng cao hơn vài phút sau cũng bước vào từ cùng cánh cửa, Phùng Thiệu Phong. Không ai nói gì, nhưng tất cả đều hiểu, họ tới vì con. Trong lúc đó, sau cánh là, cậu bé Tưởng Tưởng mặc bộ vest nhỏ màu trắng, tóc chải gọn gàng, đôi mắt tròn to không ngừng nhìn ra ngoài. Cậu được giao nhiệm vụ hát bài Ánh Sao Nhỏ cùng cả lớp, nhưng điều khiến cậu hồi hộp hơn không phải là sân khấu, mà là ba mẹ có cùng ngồi xem con không? Cô giáo cúi xuống hỏi. Tưởng Tưởng hồi hộp à? Dạ không ạ, chỉ muốn cả ba mẹ đều thấy con hát. Cậu bé bấu chặt tay vào mép áo, đôi mắt long lanh. Cái cảm giác mong đợi giản dị ấy lại khiến người lớn chạnh lòng. Khi tên lớp của Tưởng Tưởng được gọi, âm nhạc vang lên, các bé chạy ùa ra sân khấu như những thiên thần nhỏ. Tưởng Tưởng đứng ở hàng thứ hai, nhưng ngay khi nhạc dạo bắt đầu, cậu khẽ nhón chân cố nhìn xuống khán phòng. Ngay lúc ấy, cậu thấy mẹ đang mỉm cười, ba đang vẫy tay, ánh mắt Tưởng Tưởng lập tức sáng bừng, dường như toàn bộ nỗi hồi hộp tan biến, chỉ còn lại niềm vui thuần khiết đến mức khiến người lớn phía dưới phải nghẹn. Giữa phần hát, mic của Tưởng Tưởng bị hỏng, âm thanh từ mic rơi tắt, khiến cậu bé bối rối, môi mím lại, tay luống cuống. Một vài phụ huynh bật cười nhẹ đầy thông cảm, nhưng ánh mắt của cậu bé bắt đầu đỏ lên. Cậu thì thầm, con không hát được nữa. Cô giáo định chạy lên, nhưng Phùng Thiệu Phong đã đứng dậy. Cả khán phòng lặng đi, anh không thể nhìn con trai mình mất tự tin như thế. Và theo phản xạ của một người cha, anh đi thẳng lên sân khấu mà không nghĩ đến thân phận minh tinh hay ống kính máy ảnh. Anh quỳ xuống trước mặt con, đặt hai tay lên vai cậu. Không sao hết, ba ở đây rồi, con hát bằng giọng của con là được. Tưởng Tưởng ngẩng đầu, nhưng cơn sợ. Đúng khoảnh khắc ấy, một bàn tay nhỏ bé nhưng vô cùng kiên định đặt lên vai hai cha con. Triệu Lệ Dĩnh, cô bước lên sân khấu trong sự ngỡ ngàng của tất cả mọi người. Cô cúi xuống, nhẹ nhàng nói, mẹ cũng ở đây, ba mẹ hát cùng con, được không? Giây phút ấy, cả khán phòng như nín thở, âm nhạc khởi động lại, một bản phối mộc mạc, tiếng piano dịu nhẹ, Phùng Thiệu Phong bắt đầu hát trước, giọng trầm, ấm. Triệu Lệ Dĩnh hòa vào ngay sau đó, giọng trong, mềm. Tưởng Tưởng đứng giữa, giọng trẻ thơ nhưng đầy cố gắng. Ba giọng hát hòa vào nhau tạo thành một thứ âm thanh rất lạ, không phải hoàn hảo, không chuẩn chỉnh như sân khấu chuyên nghiệp nhưng lại khiến người ta rơi nước mắt chỉ sau vài giây. Một phụ huynh nói giống như đang nhìn thấy một gia đình thật sự, một người khác thì thầm họ không nhất thiết phải quay lại, chỉ cần giây phút này là đủ rồi. Ánh đèn chiếu xuống họ ba người đứng gần đến mức như thế chưa từng tách rời. Tới câu hát cuối, Tưởng Tưởng nắm tay cả ba mẹ, ngẩng đầu hát to, con có ba, con có mẹ, con không sợ gì nữa. Cả khán phòng nổ tung trong tiếng vỗ tay, không còn là một tiết mục thiếu nhi nữa, đó là một khoảnh khắc kỳ diệu. Một số người lén lau nước mắt, có người đưa điện thoại lên quay lại, nhưng tay run đến mức hình ảnh mờ đi. Triệu Lệ Dĩnh cúi xuống ôm con, Phùng Thiệu Phong vòng tay ra sau, che chắn cho hai mẹ con khỏi ánh đèn quá sáng. Trông họ như một gia đình bình yên, không vướng khói bụi showbiz. Sau khi tiết mục kết thúc, cả ba cùng trở về hậu trường. Cánh cửa vừa đóng, Tưởng Tưởng lập tức nhào vào lòng mẹ. Mẹ ơi, con hát được rồi. Triệu Lệ Dĩnh ôm con thật chặt. Con hát giỏi lắm, mẹ tự hào về con. Phùng Thiệu Phong đứng bên cạnh, khẽ xoa đầu con. Hôm nay con là ngôi sao sáng nhất. Tưởng Tưởng bỗng nhìn hai người rồi hỏi, vậy sau này ba mẹ có cùng hát với con nữa không? Khoảnh khắc ấy, cả hai người lớn đều lặng. 1 giây, 2 giây, 3 giây, rồi Triệu Lệ Dĩnh khẽ nắm tay con. Chỉ cần con muốn, ba mẹ sẽ luôn bên con. Phùng Thiệu Phong nhìn cô, ánh mắt ấy không còn đau khổ, không còn tiếc nuối, chỉ có sự biết ơn và trân trọng. Internet bùng nổ, khoảnh khắc chữa lành nhất năm. Ngay khi video được đăng lên mạng,
Các hashtag lập tức chiếm top đầu. Thằng Triệu Lệ Dĩnh Phùng Thiệu Phong cùng con tơ sân khấu, thằng gia đình nhỏ bé người, thằng khoảnh khắc hạnh phúc nhất. Netizen bình luận tôi khóc rồi, thật sự khóc, không cần tái hợp, chỉ cần họ đối xử dịu dàng như vậy là đủ. Con trai hạnh phúc đó mới là điều quan trọng. Một bài hát mà chữa lành cả showbiz fan hai bên vốn từng tranh cãi, hôm đó lại đồng loạt đồng lòng gửi lời chúc phúc. Cuối buổi, khi cả khán phòng đã tắt đèn, ba người bước ra cùng nhau, Tưởng đi giữa, nắm chặt tay cả ba lẫn mẹ. Đó không phải bức tranh của một gia đình hoàn hảo, không phải sự hồi sinh của một chuyện tình, không phải lời hứa quay lại, nhưng đó là tình thương chân thật nhất mà ba người có thể trao cho nhau. Triệu Lệ Dĩnh khẽ nói, tối nay thật đẹp. Phùng Thiệu Phong nhẹ đáp, nhờ con chúng ta mới có khoảnh khắc này. Họ nhìn nhau, không phải như hai người cũ, mà như hai người đã cùng nhau trưởng thành vì một đứa trẻ. Và ở giữa họ, Tưởng mỉm cười hồn nhiên, vung vẩy cánh tay nhỏ. Lần sau nữa, ba mẹ cũng hát với con nha. Hai người lớn cùng bật cười, trong tiếng cười ấy, có yêu thương, có chữa lành và có một chút hy vọng rất nhỏ, nhưng đủ để làm trái tim mọi người trên thế giới này ấm lên thêm một chút. Từ góc nhìn của một khán giả, khoảnh khắc khiến cả khán phòng vỡ òa sao. Tôi vẫn nhớ rất rõ đêm hôm ấy, một buổi tối mà ban đầu tôi nghĩ chỉ là một chương trình biểu diễn bình thường dành cho trẻ nhỏ và gia đình. Khán phòng sáng đèn, tiếng người trò chuyện râm ran, bọn trẻ ríu rít chạy quanh ghế ngồi, còn phụ huynh thì bận rộn chỉnh lại quần áo cho con, nhắc con nhớ lời hát, nhắc con đừng chạy quá xa. Tôi chọn một chỗ ngồi khá gần sân khấu, không nghĩ rằng tối nay mình sẽ chứng kiến khoảnh khắc mà có lẽ cả đời cũng khó quên. Chương trình diễn ra được hơn nửa buổi, mọi thứ đều vui vẻ, nhẹ nhàng và mang đúng sự hồn nhiên của trẻ nhỏ. Rồi MC mỉm cười, giọng đầy bí ẩn. Phần tiếp theo là một gia đình đặc biệt, nhưng sự đặc biệt ấy không đến từ danh tiếng, mà từ tình yêu mà ba mẹ dành cho con. Khán phòng bắt đầu xôn xao, người thì đoán chắc là một gia đình có hoàn cảnh đặc biệt, người lại nghĩ là tiết mục cảm động nào đó. Không ai, kể cả tôi, một fan lâu năm của Triệu Lệ Dĩnh, có thể đoán được điều đang chờ phía sau. Ánh đèn sân khấu chuyển sang tông vàng ấm, nhạc dạo vang lên, dịu dàng, rồi ba bóng người từ phía sau tấm màn bước ra. Khi nhận ra gương mặt đầu tiên, Triệu Lệ Dĩnh, tim tôi như ngừng đập. Cô mặc một chiếc váy đơn giản màu trắng sữa, tóc buộc nhẹ sau đầu, gương mặt rạng rỡ mà dịu dàng khác thường, không phải ánh hào quang của minh tinh, mà là ánh sáng ấm áp của một người mẹ. Ngay bên cạnh cô là Phùng Thiệu Phong, với dáng vẻ điềm đạm, tay đặt nhẹ sau lưng con trai, như đang muốn bảo vệ cả hai mẹ con khỏi sự choáng ngợp của sân khấu. Còn ở giữa họ, cậu bé nhỏ xíu, đôi mắt sáng lấp lánh như sao, hơi hồi hộp nhưng cực kỳ đáng yêu. Đứa trẻ khẽ kéo tay mẹ, rồi nắm lấy tay ba như tìm sự an tâm. Và Triệu Lệ Dĩnh cúi xuống, mỉm cười dịu dàng đến mức khiến cả khán phòng như tan chảy. Cô nói gì đó rất nhỏ, tôi không nghe rõ, chỉ thấy cậu bé lập tức gật đầu. Rồi nhạc vang lên, một bài hát gia đình, nhẹ nhàng, ấm áp. Khán phòng bỗng nhiên im phăng phắc. Triệu Lệ Dĩnh mở giọng đầu tiên, thanh, trong và đầy cảm xúc. Cô nhìn con, ánh mắt tràn ngập tự hào và yêu thương. Phùng Thiệu Phong hát hòa theo, giọng trầm ấm, giữ nhịp cho vợ và con, giống như cách anh giữ nhịp cho gia đình nhỏ này suốt nhiều năm qua. Còn cậu bé, giọng hát nhỏ xíu nhưng trong trẻo, cất lên giữa ba mẹ như một mẩu ánh sáng mong manh nhưng rực rỡ. Khoảnh khắc ấy, thật sự đẹp đến khó tin. Tôi thấy một nhóm phụ huynh ngồi cạnh bắt đầu đưa tay lên lau mắt. Nhiều người khác thì lặng người nhìn gia đình nhỏ đang tỏa sáng trên sân khấu, không phải bằng danh tiếng, mà bằng một thứ ấm áp hơn, tình thân. Rồi giữa bài hát, cậu bé hơi quên lời, khán phòng giật mình, nhưng Triệu Lệ Dĩnh chỉ cúi xuống chạm nhẹ trán con, mỉm cười thì thầm, không sao cả, mẹ ở đây. Phùng Thiệu Phong đặt tay lên vai con, nở nụ cười kiên nhẫn, ánh mắt đầy khích lệ. Và cậu bé hát tiếp, lần này mạnh dạn hơn, rõ ràng hơn. Người trong khán phòng, trong đó có tôi, gần như vỡ òa. Không phải vì họ là người nổi tiếng, không phải vì tiết mục quá hoàn hảo, mà vì đó chính là tình yêu được nhìn thấy bằng mắt thật. Gia đình ấy, từng trải qua bao biến động, bao lời đồn đoán, giờ đây đứng cùng nhau trên sân khấu, hát chung một bài hát như thể muốn nói với cả thế giới, chúng tôi vẫn là một gia đình, và tình yêu dành cho con là điều không bao giờ thay đổi. Khi bài hát kết thúc, cả khán phòng đứng dậy vỗ tay, tiếng vỗ tay kéo dài, vang dội, không ai muốn dừng lại. Triệu Lệ Dĩnh cúi đầu cảm ơn, khóe mắt long lanh. Phùng Thiệu Phong đặt tay lên lưng vợ như muốn nói, em đã làm rất tốt. Cậu bé ôm chặt lấy cả ba mẹ, như ôm cả thế giới. Và tôi, một khán giả bình thường, ngồi đó lặng lẽ cảm nhận trái tim mình đang run lên vì xúc động. Tối hôm ấy, tôi tin rằng tất cả những người có mặt đều hiểu được điều mà mạng xã hội phải mất cả năm trời để tranh cãi. Dù cuộc sống ngoài kia có thế nào, thì ở cạnh con, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong vẫn là một gia đình trọn vẹn. Một gia đình biết cách yêu, biết cách nắm tay nhau, ít nhất là trong khoảnh khắc đẹp đẽ này. Một khoảnh khắc mà tôi, chắc chắn, sẽ mang theo suốt đời.